You can walk a little bit. Good morning, everyone. Today, um, today is another hot day. I'm going to say now. It's so hot already. I don't know how you could concentrate. Normally, it's actually more equal. Anyone feel like when you meditate, it's like harder? No? No? Feel it? And then does it stay hot like that, or does it change? Thì đi ngồi thiền, sẽ cảm thấy cái nóng nó là không. Nó không như vậy, ngồi tiếp tục, rồi nó nóng thì nó không áp được. Phải không? You see the change? It's hotter. It gets hotter. Okay. Okay.
Uh, it's amazing because, in Vietnam, where I'm from, uh, most of the time in the area where I live, is this hot, even more humid. Ở Việt Nam, thì nóng hơn mà còn nước hơn ở đây. Yeah. And yet, for some reason, the Vietnamese love to meditate. Mà giờ như vậy, người Việt Nam rất thích thiền. Am I correct? Those who are Vietnamese, you realize that the Vietnamese love to meditate. Both women and men love to meditate. We don't understand why. Especially since it's so hot. Người Việt Nam á, ông bà thích thiền, nghe nhất là cái điều biết, especially when you meditate. And one of the first things happens when you meditate is that it hits you. Cái là khi quý vị điều thiền nó xảy ra, quý vị mình nó nói. And it's even more uncomfortable when you think about it. Như vậy càng khó chịu. And so if you were, this is why I believe the younger Vietnamese now don't meditate anymore. Why is it? Because they are adopting their American value system. Where if it's uncomfortable, then it doesn't make sense. You have to stop. But I noticed that when you meditate, it heats up, and part of the process of heating up, typically in working, I noticed that some of you are improving. Example, I know in the room, I think you feel less in pain, don't you? It's improving every day, right? Every day it's less painful for you. Just through the mere fact of meditating, the increased chi will help you resolve a lot of these issues. And people, cái bà người Ấn Độ này, bà bắt đầu thiền sẽ các bạn tu là cái phần mạng như cái trình độ của ý thấy bà bớt đau lên, và mình người cơ thể đau lên thì sẽ mình ít có đau. And also I noticed, for example, Tina, she started to meditate more seriously in the last couple of weeks. For Tina, I noticed that her energy level was a lot higher than before. She's been coming for months now, but now she believes that she wants to practice meditation more rigorously. And I noticed, for example, her energy level has increased. Then để ý cho khi nào cái đâu là những cái vui nghe nói pháp vui thì she for the last year or so she enjoyed the lectures. She's not interested in different pain upon her body. And for those thích nghe nó pháp của những cô thích thì là vì nó đau người. And now we convince her she should try and meditate more because of the health reasons. You can do the physical and then you have to meditate and sức khỏe cho mình. And she started listening and she started meditating and she increased in chi rồi. Để thấy rằng cái tuần này thì nó rất là nhiều hơn tuần trước. Có vẻ là cô thiền nhiều hơn tuần trước thì có phải no? Yes or no? Is that Tina? That's her name, right? No? Okay, well, she's shy too. Huh? Yeah, there are two Tinas here. Okay. I usually speak nonsense. Sometimes I take chances without asking them in advance, or sometimes I make a fool of myself, saying things that are wrong. Để khi nói con bé và thì nó sai, thành ra để nó đòi mình sai đúng, hay thì đúng, sai thì mình có cỡ tí nữa. So I get lucky, I say the right things, and I say the wrong things, I apologize.
Okay, and also another person I noticed that as soon as she walked in, I noticed the change in her. So, is Sarah. People say, I don't know what happened to you, but your increase, energy level increased quite a bit. So it's a very, very good thing. Uh, what happened? Did you finally prevail over your husband, or it has been, wrap your mind and making sure you get the point across, right? Uh, yes. So what happened? Well, about a year and a half ago, Mhm. I knew that I had a problem that I realized for a long time, Mhm. which is problem with sleeping. Sleeping. I Oh, don't sleep a lot of hours, but I got to the point that I have to cut sleep in order to meditate more. okay. Because I couldn't even meditate during the day because I have to work, with regular daily activities. Right. And then another one was eating. Mhm. So, Eating? You yeah. eat a lot. Well, I should eat less because I start to having a problem in my stomach, digestion problem. Okay. So obviously you have to cut down food to give a rest to my intestines. Mhm. So it took about a year and a half, finally like able to cut sleep Mhm. and they eat less. Mhm. And then it improved. Yeah, so just like that. Mm. Oh, and then there's some magical things behind. Magical things too. Rồi cái cô sẽ cô đại học này, cô như là để ý anh cô vào sức khỏe của người, sức của nó tăng, hỏi là cái gì xảy ra, cô đang 5 tuổi rưỡi vừa qua, cô để cô ngủ không đủ, ăn hơi nhiều, giờ sau 5 tuổi cô bớt ngủ, bớt ăn, cô tập đi đọc, bớt chị cô hơi bị khỏe. That's very good. Keep it up. Whatever it is, keep it up. Don't change. We sometimes do get lucky when we meditate. So stay the course. Okay. You folks who stay the course. Those of you who have been improving. And the rest, that's the nature of meditation, by the way. You float along, and so all of a sudden it coalesces. Everything just comes together. Cái thiền, cái bí quyết của thiền và từ đầu nó xảy ra. And the one thing that uh, that uh, that is constant is that you are you meditate. You will feel that every time you meditate. Cái mà cái việc tin tưởng là với cái vị thiền là tin là khỏe hơn. Okay. All right. Does anyone have any questions or any things they'd like to bring up or share? Có thắc mắc, có muốn nói gì không? Okay. Nothing to talk about. You can get up and then run around the temple for 30 minutes and then wait for lunchtime. Ồ, thầy tuần sau có triển lãm xá lợi. What? Tuần sau triển lãm xá lợi. Oh yeah, there's next weekend. Next week. Okay. I'm be reminded that next weekend, next Saturday, there is no China class for one weekend. It's limited weekend. If you're in town, we invite you to come and look at see the Buddha's relics, Buddha's reveres. Tuần sau này thứ bảy tuần sau tuần đó nghỉ là the limited weekend. Go back and forth for the next for 3 days. Saturday, Sunday, and Monday, we will have an exhibit of the Buddha's relics and Buddha's shrines. So you invited to come
and look at Bluetooth girls thì mong quý vị tới tham dự coi team được team ambassador. We are getting a Bluetooth donation có một cái cho đại tam mới cũng nhiều thị trường. And we are also exhibiting the baby sure that baby hair sure that here in our collection. Rồi có một cái số loại tóc nó những hiện ra trong cái okay. All right. Anything else? Yes. Yes, you. I'm wondering if you can share with us your experiences while you are in meditation. Okay. Certainly. Câu hỏi là chắc là sẽ thì I meditated because of need. Thì có cái nhu cầu. That's how I approach Chan, by the way. Về thiền của mình. I teach Chan in order to help you meet your needs. Về thiền giúp quý vị giải quyết nhu cầu của mình. And that's the undertone of Chan approach. Cái thiền của chúng ta. I usually teach Chan because I try to teach you the skill to solve your problems. Vì bây giờ thiền giúp quý vị có một cái khả năng để giải quyết những vấn đề của quý vị. I came to Chan, to thiền, hello, the thiền because I had to recharge from battery very quickly. Cái thiền là vì những chiếc xe nó cạn dầu và phải cần sạc điện như thế này. And I realized that opening the other temple was founded, but our temple anything goes. The child spirit, anything goes. Okay. So I was working for years, day and night. Like many of you, I was very absorbed in my work. Studying the study, so on the time card, I put it in my 70 hours. Actually, I put it more than 100 hours for me. Có thể làm từ 7 giờ tới 8 tiếng. And after a few years, I had a problem. I became drained physically and mentally, exhausted mentally. They mệt mỏi, cơ thể mệt mỏi, cái sức lực và cái tâm mệt mỏi. I no longer enjoy socializing. It was so bad. I had no more energy. I didn't socialize with friends anymore. Không có đủ sức để mà vui chơi với bạn bè. And I consumed my work. Mọi như sức lực. And it got to the point where and then something also happened. That rose to my bosses, the captain of the industries. They có thì thân cận quan sát những cái gì sếp người ta, chủ hàng. And because I used to aspire to be like to reach the level of wealth and power. Tức là mong muốn được cái trình độ của quyền lực và tài sản của họ. I used to be my dream, my goal. And I look at these people and I say how unhappy these people were. Thì cảm thấy những cái gì giàu có của họ rất là bất hạnh. They are not happy at all. In particular, I do not like the way they treat people. Và cái cách của họ, cái thái độ của họ đối với nhân viên. Okay. At the level, each person is just a tool. Cái trình độ họ, một người nhân viên chỉ là một cái dụng cụ. And once you use them, each employee has their own purpose. And once they exhaust themselves working for you,
and they no longer produce, you get rid of them and replace them with someone else who's more hungry, who has more energy. Thì đó, các cái con người cái hãng chủ hãng phải xài người xài hết sức rồi thì thay thế cho người khác có rẻ hơn. Okay, so I didn't like it. I didn't like the fact that in order to be successful, you have to be that kind of person. And so I was disillusioned in my path. Cho nên thầy thất vọng thấy cuộc đời như vậy mới có ý nghĩa. I find that as you get older, most of the young people older, you realize that you begin to ask yourself what your life is about. Cái việc lớn của ngày càng lớn của được hỏi cái cuộc sống mình sẽ có ý nghĩa đời mình. Okay. Because most of you will die and will not find an answer to that question. What is my life about? That's all it is. Because why? Because the daily struggle is too much for you. The pain and trials and tribulations of life is too overwhelming for most of us. Okay? That just to survive, just to make it in the world is so consuming that you have no time to ask yourself, what is my life? And then when you die, like a gentleman who passed away, you may have some success in life, financial success, and family success, and emotional and happiness in the family. But after you die, then the question again becomes more obvious. Because you realize that everything you work hard for is no longer relevant. It cannot help you anymore. All the money you have, all the love you'll have for your family, your children have for you, nothing you can do for them. Nhưng sau khi mình có đời là như cụ 49 ngày rồi khám phá ra những cái thành công của mình, của cải của mình, tình thương của con cái của mình đối với mình, thương hay nó họ trả làm gì cho mình, nhưng you all know, you so lonely, you so what's going to happen next? Because your life doesn't end after you stop breathing. You should move on to the next level of state of consciousness. Okay? Before you get the next level. That's why if you meditate long enough, you also will see that. Okay? That's what I meant. Về nhất là thắc mắc cuộc đời yêu cuộc đời này là sao, nhất là những cái cụ mới qua đời này thấy cái sống trước mình, tất cả cái thành công thành tựu trước mình nó chạm giúp đỡ mình, như rất mình cảm thấy rất là hoang mang, rất là sợ. So anyway, I got lucky, to be honest with you. I was disappointed with myself, with my direction in life at early when I was pretty young. Lúc 39 tuổi, thầy rất may mắn là thấy cuộc đời mình nó đi trong hướng mà khá là mạnh. Up until then, it was geared towards becoming a top in industry and gold and making money and harnessing power. Trước đó tới lúc 39 tuổi, đời thầy muốn mình giàu, muốn tìm cái quyền lực, tìm and I left out because I realized the people who that I as my role models, those kind of people I do not wish to be. Mình sẽ thấy may mắn đây là những cái người mà mình thấy họ đương theo đó, họ giàu có, họ sai, họ thành công, họ không phải là cái người mà cuối cùng mục tiêu cuối cùng mình phải muốn. The closer I get to them, I say, no, I don't want to be. So I decided what did I do? I had to recharge my battery quickly. That's the first order of business. And sau khi thất vọng rồi thì nó mình phải khôi phục sức khỏe.
So I had two choices: either learn martial arts or learn meditation. If you train, you can learn martial arts. Will recharge the battery quickly too. Quý vị ví dụ mình kiệt sức, you can learn yoga, you can learn Tai Chi, you can learn any kind of martial arts. Will charge your battery very quickly. Quý vị kiệt sức để quý vị muốn hồi phục sức khỏe, học võ như yoga hoặc là Tai Chi hoặc là bất cứ cái võ quý vị hồi phục sức khỏe. And I chose for some personal reasons. I chose to meditate. Lý do thì chọn thiền because I learned martial arts before early. Lúc trước thầy đã học võ. And I thought maybe I try meditation. Among some of the reasons I thought I tried meditation because I felt that meditation would help me recover a lot quicker in martial arts. Thì trước thầy từng học võ rồi, thầy quyết định cho thiền và hy vọng thiền nó sẽ giúp mình hồi phục lẹ hơn. It turns out to be true because I stumbled upon my teacher's meditation method. Thầy may mắn nữa. And then the second luck is that instead of choosing, I chose actually to go up for the Hinayana meditation technique teacher. Thầy may mắn lắm, may mắn cái gì đó, là chọn một cái vị thiền sư người Việt Nam, người Nam Tông. He's a Vietnamese Hinayana meditation teacher. Okay. It turns out when you meditate, most of you will learn, most of the people who meditate learn the meditation technique that's based on the Hinayana meditation technique. Đại đa số quý vị mà luyện thiền đó, whether you're transcendental meditation or whatever, it's still within the realm of Hinayana meditation technique, believe it or not. Okay. Even Tibetan, same thing. Thì tất cả những cái pháp môn thiền đều dựa trên cái pháp môn là thiền vừa thiền tông của Nguyên Thủy. So I went over there because there are more publications and there's no master who published a book on meditation. So that's why I went there. But turns out he wasn't around. So I was brought to my master's temple as a second, as a stopgap until I have a chance to meet that Hinayana meditation teacher. Rồi sau này thầy tới cái vị thiền sư có mặt ở chùa. Thành ra trong lúc chờ đợi thầy tới cái chùa của ngài Thiền Hóa để học thiền. And I met his student who taught me, who gave me his books. That's about it. Rồi tới gặp chùa nhà Thiền Hóa thì học trò ngài Thiền Hóa cho phép cho mấy cuốn sách về đọc. And that's it. That's how I got started. I never came back to that Hinayana meditation teacher. Thầy không bao giờ trở lại cái thầy thiền sư Việt Nam. It turns out that what I teach you in terms of Chan technique here is a lot more than I learned from my master. A lot more detailed than what I learned from my master. Cái mà thiền thầy dạy quý vị đó là nó chi tiết, nó nhiều hơn là những cái thiền là Thiền Hóa. Because his teaching in Chan is geared towards the Chinese. Geared towards the Chinese culture. Cái thiền của ngài Thiền Hóa đó, it's okay. We're pretty easy going. Thank you. Cái thiền ngài Thiền Hóa đó là thầy ngài dạy theo cái cách nhìn của người Trung Hoa. The way my master taught Chan is based on the perspective of a Chinese person. Okay, so he takes certain things for granted. For example, he says, "Cross your legs." That's it. That's all he does. That's his instruction. Cross your legs and bear the pain. Ngài dạy Thiền Hóa, ngài dạy thiền nó sang ngài nói là xếp bằng đi, get to follow this if you can, and một kiết già được càng tốt và nhận cái đó. That's all the instructions. Okay. If I were to tell you that I did that with Mireya,
and she came first. She first came to our Chanqi, our meditation retreat. She came in and said, I feel like learning meditation. I said, okay, sit down, cross your legs, bear the pain. That's what we instruct our students. What happened, Mireya? Thầy dạy cái cô Mireya cũng vậy, xếp bằng đi, kéo chân lại và nhận cái đầu. And how long did you last the first time you tried? 10 minutes. This 3 minutes. The woman here is special. She lasted 3 whole minutes. I couldn't last 1 minute, 2 minutes maximum. Okay. And you stood up and you left, didn't you? Cô là đau chân con, đứng dậy con bỏ đi. That's what happens to most of you Westerners. If we tell you cross your legs and bear the pain, you say, this is crazy. Okay. Người Tây phương quý vị nhận được. That's because you are wimps. Okay, we realize we Asians can take the pain. You guys can't. Look at Vicky. Exactly my attitude. You see, I'm more Westernized by the culture because I went to French high school and everything. So I'm more enamored with Western culture. I rejected Asian culture, by the way. That's my deep flaw as a person. I grew up in a French culture, and I was enamored with French culture. Came to America, loved American culture, and has always looked down upon Asian culture. Okay. Đối với thầy, trước giờ thầy vẫn là thích theo văn hóa người Tây phương. So that's exactly what happened to Vicky's reaction. I said, so you think we're wimps, right? So what did I do? Since I knew I couldn't take the pain. Thầy biết là mình cái chân nó đau quá, chịu không nổi. And as a one quirk I have, I don't back down. I never know how to back down to anyone, especially towards my wife, my ex-wife. I mean, look at that. It's home, right? This is something. Some of us, we can't back down. So because I realized I couldn't take the pain, it's a personal embarrassment. Okay, so I said, I'm going to conquer my fear of pain. Cái may mắn thứ ba của thầy là thầy biết là cái chân nó đau quá chịu, mà cái tính thầy là không có nhường, không biết nhường, thành ra quyết định là mình sẽ chinh phục cái đau của cái chân này. Cái đau chân là một sự thất bại, because I knew I failed. Therefore, it's unacceptable to me that I failed. I couldn't do it. Okay, that was a win. Cá nhân thầy mình công nhận, mình thấy rằng mình cái đau nó làm mình sợ đó, thì mình không chấp nhận được cái đó. Thì nhất định phải chinh phục cái đau đó. So when I learn on my own, it's not taught by my master, by the way. His only instruction says, bear the pain. And most of you walk away from it. I'm a hybrid, okay? So I have this thing where I spend the next month and a half, next 3 months conquering my pain. Thì tiếp tục 3 tháng sau thầy ngồi thầy nhận cái đau. I said there must be a way. That why is it those Chinese can do it and I can't do it? Thì thầy mới nói tại sao mấy người Tàu làm được và người Việt Nam mình làm được. So I found ways. I sat there when it's hurting so much, more đau như vậy. I figure out 100 different ways to deal with the pain. That's my nature. Thầy ngồi đó, ngồi tìm một trăm cách khác nhau để mà đối phó với cái đau. I came up with 100 different ways to deal with the pain. Believe it or not. For example, if I teach you, you can turn off the pain just like that. That's one of the things I have discovered. There's khám phá một cách đó, làm nó hết đau, búng tay nó hết đau. It's not exactly like this, okay? So you can try this.
it's not going to work. That's why I show you. Anh có nhiều cách anh khám phá ra. So but I chose one of the best ways is to endure. Nhưng điều cuối cùng, when I teach my students, I don't teach all I know. I teach you the most important form of Chan practice. Như thầy dạy học trò, thầy không dạy hết tất cả, dạy cái phương pháp mà hữu hiệu nhất cho quý vị. I teach you the most effective way to do Chan. Okay, because I realize you are wimps and you don't have a lot of time. The wimps who don't have a lot of time, you have a double jeopardy for you. Quý vị vừa hèn, vừa không có thời giờ nữa. Okay, am I correct? Yes, yes. That's the only way to teach Chan to you is to help you maximize your time and get the most results out of Chan. And now thầy dạy thiền cái gì đó, dạy theo cái phương pháp. So I need to explain a lot more to you than my master would normally do. And thầy dạy thiền dạy cái gì nhiều. In particular, you know, when I learned Chan, no one ever taught me. I sat there and read his books that học thiền cách nào. Thầy nghiên cứu sách của Ngài Thiên Hoa. So his Chan instructions are dispersed through 200 different books. Những cái phương pháp Ngài Thiên Hóa dạy đã chia ra khắp 200 cuốn sách in English. I read. Okay, and I basically gather everything and added a few more things into a book and Chan instructions to help save you time. Okay, thầy mới quyết định là gom lại cái cụm năng thiền để giúp quý vị học cái thiền này. And I also added a few things that are more suitable to the Westerners. Dạy thêm vài cái nữa để cho nó thích hợp với người Tây phương hơn. And in particular, what you don't understand, what you don't realize is that the instructions are, to me, the most important part of the Chan training. Và đối với thầy, những cái buổi nói pháp này là những quan trọng nhất. Okay. Because I know a lot of you don't have time. Quý vị không có thời giờ. A lot of you are deep down wimps and will still refuse to try to conquer your pain, no matter what I tell you. Okay. Đại đa số quý vị vẫn sợ đau chân. Okay. You look at people like Sarah after almost 3 years now. She first started, what is this kind of nonsense these people are doing? We Koreans are far smarter than this, right? Rồi này 3 năm với thầy tới nói là mấy người Việt Nam này sống kỳ cục, tu kỳ cục quá, người ta ta khôn nó nhiều. And you realize you meditate, you learn bit by bit. Part of meditation, you do it every day. Okay, that's one of the important things you need to understand. Meditation is part of your life. Cái thiền là trong cuộc đời. You can practice like the way we train you. Put aside a fixed amount of time per day to meditate. We recommend 1 hour. Chúng tôi khuyên quý vị nên thiền một ngày. It does a ton of good to you. Okay, you improve your life, improve your work life, and as well as personal life. Nếu quý vị thiền một ngày 1 tiếng đồng hồ, thì anh cần biết quý vị sẽ có rất lợi ích cho cái công việc làm, giống như cái cuộc sống cá nhân của quý vị. It's the baseline, really. If you don't meditate an hour a day, you're missing a lot. Seriously, okay. And there's so much behind it that we don't tell you everything, because part of our Chan teaching, our meditation teaching, is to help you not become greedy of its benefits. That's why we don't tell you everything. And chúng tôi dạy thiền quý vị, you have to trust me. It's so beneficial to you. I don't have enough time to explain to you why Chan is so beneficial to you. Why that you need to believe me, you need to meditate 1 hour per day, because it will do you so much good.
Okay, more than I care to tell you. Because if I tell you everything, you become so greedy and you become so arrogant. You know the special thing that makes you such a special. Do and do that. Okay? Cái gì mình thành nó thể giảng hết tất cả, thầy giảng nhiều quá. Cái vì tham lam chuyện thứ nhất. I don't want you to become greedy. It's better, you get much better results when you meditate an hour every day as a habit instead of saying I'm doing it because it's beneficial to me. Okay, much better. Cho nó làm đừng có tham. Dạy nhiều quá cái gì làm để cho nó lòng tham. In particular, then you realize that you are become part of this special group of individuals in this world, where you're special in that you are superior people who can meditate, you can do chant an hour a day. Những cái người á, thì theo cái thiền tông, pháp thiền tông này, một ngày một giờ, một tiếng một đồng hồ một ngày, những người đó là gọi là thiền, là gì đó, là lợi căn, những người là trình độ cao. Okay, so it doesn't manifest. You could be a housewife, you could be a retired person, you could be an executive. Okay, you are the cream of the cream, and you're what you choose to do. Bất cứ cái vị muốn làm cái gì, cái vị đó là người ưu tú trong những cái nhóm người cái vị làm. Whether you're a performer, whether you are an office worker, or whether you are a blue collar worker, whether you retire, I repeat, you are the cream of the cream. If the chart give you the wisdom, okay, and to be able to improve your health, clear your head, and have a happier life, have a chance for a happier life. Okay, that's why I can't stress enough. You should be meditating an hour every day. Okay, and if you have time, come and listen to come to practice on the weekend and listen to the instructions. Okay, because the instructions are in the long run more important than the meditation itself. You won't find this kind of knowledge that in the books. Tại vì những cái lời giảng ở trong lớp thiền này đó, nó có những cái hiệu quả mà cái đọc sách không được, cái đọc sách cũng thấy được. Okay. It took me 10 years of practice before I understood what my master meant. Another 10 years to learn how to explain that to you. Thì phải tới 10 năm trời để bắt đầu hiểu cái pháp này tiến hóa, thiền tông này tiến hóa lại là cái gì. It took me 10 years to figure out what his chant is about. Everything the chant I learned is from him. Tất cả những thiền học từ ngài tiến hóa. He's the best chant teacher I know, by the way, alive. I have a chance to meet. Tất cả những vị thiền sư tôi gặp mà còn sống đều thua ngài. He's by far the best chant teacher. It took me 10 years to understand what his chant is about. Again, để tốn 10 năm mới hiểu được cái thiền của ngài tiến hóa. And then took me another 10 years to begin to learn how to teach it. Rồi thầy bỏ 10 năm nữa, 9 năm nữa, mới bắt đầu hiểu cách để dạy phương pháp. I'm still learning, by the way, and how to teach it. Okay, because every time there's a new student, okay, who hangs around long enough, okay, then I figure out how to teach. Tại vì mỗi lần thầy có học trò mới mà họ tới đủ lâu thì bắt đầu thầy hiểu cách dạy họ. Okay. All right. So does it help? So that's how it started. I started to learn chant because of me. Now, within 3 months, I got exactly what I wanted. Cần thầy nói nó tóm lại. Để học thiền là tại vì thầy cần có cái nhu cầu là muốn hồi phục sức khỏe. Nội trong 3 tháng thầy hồi phục sức khỏe. I recovered my health, and my health was continue to improve ever since after that. Và sau đó cái cơ thể nó càng ngày nó càng khỏe. Okay. Chant is a thing where you, through chant, can realize your full potential. Okay. Cái thiền là cái phương pháp. Therefore, chant is unlimited. Cái thiền nó vô tận vô biên. Là cái gì có thể
làm những cái mà cái phát triển khả năng tột đỉnh của quý vị. Okay. To the point where my chan continues to improve, has to continue to improve. Tại cái thiền của thầy càng ngày phải cần tiến bộ. Why is that? Because I need to help more and more people. That's why I have to continue to improve. Cái thiền thầy phải càng ngày phải càng tiến bộ để càng ngày càng có thể giúp nhiều người hơn. I need to help new people. You see, they come, each one, even for example, the 49-day person, each one of them come with a different set of problems I need to resolve. Như bên cái trình độ của nó, cái 49 ngày, mỗi lần mà làm 49 ngày là phải giải quyết một vấn đề khác, và mỗi người có vấn đề gì, và học cách để mà giải quyết. Okay, so it's not as simple as you folks believe I recite the Buddha's name, everything is okay. No, it doesn't work like that. Okay. Mấy cái bên trình độ tông mà cứ nghĩ là tôi niệm Phật là giải quyết tất cả, giúp người ta vãng sanh, quý vị hơi quá tự tin. Họ có những vấn đề như giống nó là đưa thuốc trụ sinh mà đâu có chữa hết tất cả mọi bệnh. Nó không có thuốc nào mà chữa hết tất cả mọi bệnh. Cái trình độ cũng phải như vậy. Mỗi cái trường hợp nó có những cái khó khăn riêng của họ và phải giải quyết riêng khác nhau. That's why Chan is very, very fascinating to me. I still love to practice Chan because you growth. You only, the secret about Chan, cái bí mật của thiền là sao? You are your own. You stop yourself. No one else does. Quý vị biết cái thiền, đặt cái bí mật của thiền là khi đi hiểu thiền, quý vị sẽ thấy rằng chính mình là tự chặn mình lại. No one else does. You stop yourself. You stop yourself from coming to the temple. You stop yourself from enduring the leg pain. Quý vị chính là người tự hạn chế mình lại. Quý vị tự nói mình không cần tới chùa. Quý vị tự nói tôi đã biết hết tất cả. Quý vị tự nói là mình không cần nhận cái đau chân này. You tell yourself, I don't need to endure this leg pain. Even though you know full well, it's going to make you feel better. It will heal you more. But you stop yourself. You see? Quý vị thấy bằng chứng, quý vị biết đó, mình ngồi, mình nhận cái chân đau như vậy là mình càng ngày mình khỏe ra. Mình bớt đau, bớt đớn. Nhưng nếu quý vị tự chặn mình lại, nó thôi, đủ được ngay nó đủ. Okay? So that's the beautiful thing about Chan. I find Chan to be so intellectually fascinating because it's unlimited. There's no limit to what you can understand. You understand more and more and more. Thành ra đối về cái phương diện trí thức ấy, cái thiền nó rất là hay, tại vì nó khiến mình ngày càng hiểu nhiều hơn. Okay? And it heals. The body is dying. Cái cơ thể cái vị, all of you except for the young boy, okay? All of you, your body is dying. Tất cả cơ thể cái gì trừ ra đứa bé hôm nay nó rồi rơi đó. Cơ thể cái vị nó đang chết. You die slowly. Whether you like it or not. And Chan, you slow it down and you extend your life. Và cái thiền, that's why I talk about need. I don't know if you have that need. I have that need. I need to live a little younger or longer and younger. Quý vị thấy, this is what I find so interesting about Chan. It's so perfect for the Western, for the modern life, because Chan can help solve so many of your life challenges. Thành ra cái thiền này nó rất thích hợp cho đời sống hiện đại này, thì nó có giúp quý vị giải quyết rất nhiều vấn đề của cuộc sống. Okay. My purpose of learning Chan is that I love Chan because it makes me happier and happier. Okay. Cái thiền càng ngày khiến thầy cảm thấy hạnh phúc hơn. It gives me more meaning in life. So whatever I wanted, what I was searching for, Chan gave it to me and continue to give it to me. Là na thầy may mắn được gặp cái pháp môn thiền này, những gì mà thầy truy cầu, mong muốn để được nó giải quyết, và càng ngày càng giải quyết nhiều cái chuyện nó hay hơn. Okay.
So this is to tell you in summary, Chan is a process can help people from all different levels. Cái thiền rất đặc biệt là có thể giúp cái thiền tông của this is a chant from my master by the way. I didn't invent this. Cái thiền là thiền hóa này, cái pháp môn này là giúp đủ người đủ cái trình độ. Okay, and that's what I'm seeing. I see many of you at various levels, and it shows how universal, how beneficial chant can be to everyone. Whether there's some who I used to be such a believer in chant, and I rejected another Buddhist approach called Pure Land, very silent Buddhist name. Hồi trước thầy còn trẻ, thầy còn hăng, thầy nói là cái Tịnh Độ Tông là cho người già, về cái yếu, kinh thường. Sau này mới hiểu, nhờ học khi mà hiểu thiền rồi không dám khinh. And after I understood Chan better, I realized that Chan and the other approaches are the same. Okay. Does that answer your question, Haniru? Yes. Okay. All right. That's what happens. You ask one question, I can feel it. I can take 15 minutes to answer. Or you ask two questions, I take 25 minutes per question. That's Chan too. Any other questions? That might be Kata. Yes, sir. Yes, Mr. I am living proof of what you're saying about meditation and yoga positions. Because when I first came here, I was walking with a cane. Yes. I don't know if you remember that. Yes, I remember. And you insisted that I sit like I'm sitting now. Yeah. And enjoy the pain. Right. I don't have the pain anymore. I have it in storage. Oh, And how cool. This week I started walking at Lake Lake. You walking what? I started walking at Lake Lake right down here. They have walking paths where you can walk. And I haven't done this since 2013. No, I'm sorry, since 2002. 2002. The last time I was there to walk. I haven't been able to walk since. This week, first time I walked at the park again. Let me translate. Did you hear that? He came how long ago? About 3 weeks ago. 3 weeks ago. He came and he had to use a cane, and he sat there and he was very happy, by the way. He sat there in a chair. Ông này tới cách đây 3 tuần, ngồi trên ghế. He's very happy. He meditated. I talked. And I said, he ignored me completely the whole session. He was so happy. He said, "Wow, this is so nice." And he ignored. He's so happy. You see, that's the thing about Chan, by the way. You should not be happy. You should want to be more. That's for the first lesson. Just because it feels good, it's still more. You can feel much better, right? That's Chan right there. Cái gì biết? Tới muốn ngồi, thầy nghe giảng, ông làm lơ, tại sao? Ngồi ông sướng quá này. Thầy nằm để yên 1 tiếng đồng hồ xong. So I waited for you until after you eat lunch. You eat lunch, and then I told my student, go tell him he should throw away the cane if he practice Chan. Remember that? Oh yeah. Xong thầy nói để ông ngồi sướng 1 tiếng đồng hồ thầy làm lơ, xong ăn xong thầy làm lơ, xong thầy mới sai học trò nói tới lần sau ông còn tới. If he comes back the following week, and I told my student, she's back there, no, she disappeared. Okay, he comes back the following week. Tell him that he should practice Chan more rigorously so that he can do away with his cane. That's what I told my student. Okay. And lucky for him, he came back for the following week because the instruction only for that following week, not the week after. Well, one thing I can mention though, you did tell me, because I was sitting right here, and you did tell me to cross my legs. Yeah, that's the second week. Yeah, well, yes. Yeah. Well, I felt like a wimp when you thought it. Hôm nay ông đi dạy từ 2002 mà bây giờ có 3 tuần ngồi thiền, tại vì tiên lời thầy
biểu chịu khó ngồi đâu tí, chịu đâu tí, quăng cái gậy để bây giờ ông đi bộ lại rồi. Cách đây 2002 ông đi bộ ngoài cái hồ, còn bây giờ sau 3 tuần bắt đầu đi bộ lại, không cần cái gậy. We happy for you. It's good. It's good. You see, you're welcome. No, thank you for sharing more with us. You create your own, you learn to fix your own problem. Okay. Cái này cái thiền là vậy, học cái cách để mà giải quyết vấn đề của mình. Until after you die, then we have to fix the problem. Rồi sau mà cái vị trí đó, so right now, you still can learn how to do it. Okay, because after you give up your body, you're helpless. There's nothing you can do. That's it. It's too late to do anything about it. Okay. Sau khi cái vị chết rồi, hoàn toàn mất tự chủ. Okay. And that's why we take Chan to the next level. The next level, you learn how to help others. Okay. At your level right now, you learn how to help yourself. Okay. And you learn to help yourself so that you can be free from your fear of pains, for example. If you ngồi đó, you sit there, even if it hurts, it doesn't bother you. Mà you chân nó đau, là cái gì không có hoàn toàn không bị đau nữa. That's the first level. Okay, it could be hurting like crazy, it doesn't bother you. Okay, then if you're at that level, then the pain can never influence you to do something at the expense of others. That's when you begin to learn how to help others. Does it make sense? Cái đau đau điếng mà mình không có sợ, thì lúc đó quý vị mới đủ cái trình độ, đến độ mặc dù bất cứ chuyện gì xảy ra cho mình, nó không thể ảnh hưởng mình để hại người khác, để tìm thấy lợi cho mình. Thì lúc đó mới học được cách giúp người khác. It's very logical. Okay, go by degrees. Nên là muốn giúp người khác phải mình giúp mà rõ ràng mình giúp mà hoàn toàn giúp mà không có gì trong lời đâu, không có cái hãnh diện, không có gì tự tin gì hết trong đó, hoàn toàn tới trình độ đó mới thực sự giúp người ta được. Còn mà chưa tới trình độ nó giúp chưa được. Còn tham, còn sân, còn si, còn nghĩ là mình giỏi là chưa giúp được người ta, thấy chưa tới nơi tới chỗ. That's why I explained to her, some of them like to go and help recite the Buddha's name or help others. That you should not be doing that. You really can't help people that much until you are free from your arrogance. Okay, you're free from your pride and your greed and your anger. That's when you truly can help others. You will begin to learn how to help others. At that point in time, by the way, pain no longer bothers you. You have no more pain. Okay, Chan can reach your level, and through the simple process of enduring the leg pains more and more every day. That's it. Every time. Okay. Cái phương pháp rất giản dị, thầy dạy cái gì đó rất giản dị. Là muốn tới trình độ cao hơn, chỉ cần ngồi nhận cái đau, hàng ngày càng nhận lâu hơn, người càng ngày nó càng khỏe. Okay. All right. Time is up. Unless you have any other questions, we can go to lunch. Okay. And thanks for coming. Okay, let's go to lunch.